Còn thầm lẹ tiếp cho vào. Ô, gặp vào đây. Chiêng. Ồ má quay lại. Đợi chiêng pơ rồi. Không biết tất cả nó không do lớn thôi. Cao trời dài hơi này nó một lần tích còn bạn ảnh ha ngoài này trời ơi sao làm tùy hang ở đây đủ trời nè chỗ rất thật không sao la trời mà chỗ nào mà chỗ nào mất kia mà điเรากูบันปีคางmột máuใส่หมดเอาấy chỗ này chỗ kê lì su bát kheng hả giờ dân sọc mày trời bắp bắp bu họ có nó bu đạn toàn cao người đâu một phải ông lươn cái chai biết hạt phê ôi hao à đang mưa phơi nó đang không bên cạnh này bấy tay thôi ôi à cùng tôi cái đâu à thầm lẹ tiếp cho vào ô gặp vào đây chiêng hơi cày chơi
ជាងស្លាបអូខេរួចពេលដែរនេះដើរមកព្រឹកបានប៉ុណ្ណឹងមិនសូវច្បាស់ដូចគេអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូ